Xin các bạn, trên tay mình đây là hai chiếc Samsung Galaxy S6s, một chiếc chạy Android 6 và một chiếc chạy Android 7. Trong video này mình sẽ chia sẻ cho bạn biết là cái Android 7 trên Galaxy 6 nó sẽ có cái gì mới. Ok, chiếc bên tay trái của mình sẽ chạy Android 7 và bên tay phải sẽ chạy Android 6. Đây sẽ vào bên trong cho các bạn xem. Đó thì cái bên tay trái của mình sẽ chạy Android 7.0 và bên này sẽ chạy Android 6.0.1. Thì đây cái máy bản AT&T của Mỹ. Rồi, bạn thấy đây ngay màn hình chính các bạn cũng thấy nó có số thay đổi rồi, cái giao diện về cái icon của cái các ứng dụng nó đã khác rồi. Android 7 nhìn nó đơn giản và nó thẳng hơn. Trên 6 thì nó đây như thế này, và cái này nhìn rõ nhất là cái ứng dụng email, là hai cái nó khác nhau hoàn toàn rồi. Đó. Những cái icon của ứng dụng trên Android 7 nó đã thay đổi ra, nó thiết kế nó mới hơn rồi, giống như ở trên Note 7. Rồi kéo xuống cái thanh Touch Bar nó như này. Trên Android 6 và Android 7 đã khác biệt nhau hoàn toàn. Cái Android 7 nó nhìn nó gọn hơn, nó không trải ra nhiều như nó chiếm nhiều diện tích như trên Android 6. Trên 6 nó bo tròn mà nó chiếm nhiều diện tích hơn. Các bạn kéo đây, kéo xuống thì nó sẽ như này. Kéo xuống là thì cái Android 7 nó chiếm một cái khoảng nhỏ như vậy thôi. Trên 6 nó chiếm rất nhiều diện tích hơn. Đó, nó chiếm cả phần, bao cả cái phần thông báo nó chiếm đến đây rồi. Phần cái Android 7 thế này như này. Màu sắc nó màu trắng, nó sáng mà nhìn nó tươi sáng hơn. Và bên trong một cài đặt thì đây, trong lòng cài đặt thì trên 6 nó sẽ là dạng tab như vậy, phải vuốt qua vuốt lại rất là nhiều tab. Trên 7 nó sẽ là một cái màn hình như vậy, kéo cái này cho xuống, mình thích cái kiểu như kéo như vậy này hơn, nó tiện lợi hơn. Và những cái biểu tượng của cài đặt nó nhìn nó khác, nó có biểu tượng như này, màu nó ít màu mè như bên Android 6 và đơn giản hơn. Nó nhìn nó phẳng và nó đơn giản hơn. Và nó sẽ gộp những cái gộp vào những cái mục nhỏ như vậy, như ví dụ như cái vào một kết nối này thì mình sẽ có tất cả những cái vấn đề về kết nối wifi, mà dữ liệu là upsell thứ ở đây. Rồi trên 7 nó thêm một cái là tính năng nâng cao này, nó sẽ có một số chức năng nâng cao. Đây thì nó sẽ có cái tính năng nâng cao như thế. Và nó cũng thêm một cái mục là bảo trì thiết bị này. Nó sẽ có những cái chức năng như là quét RAM, giải phóng bộ nhớ và quét dữ liệu thừa, rồi giải phóng RAM các thứ, quản lý pin. Đấy, nó sẽ quét là thiết bị chưa được tối ưu bao nhiêu phần trăm rồi, thì nó chưa tối ưu 99%, bây giờ mình sẽ tối ưu thì nó sẽ giải phóng những cái ứng dụng chạy ngầm các thứ. Thì thay vì ngày trước đây các bạn cứ phải tải mấy cái ứng dụng bên thứ ba ngoài, rất nhiều quảng cáo, và linh tinh, thì bây giờ trong máy nó sẽ có những cái chức năng này luôn cho các bạn luôn, không phải tải cái ứng dụng Clear các thứ gì về tải về nó. Theo mình thực ra mình nghĩ là những ứng dụng tải thêm về nặng máy thêm thôi. Đấy thì mình đã lướt qua chút về cái trên Android 7, bây giờ mình sẽ vào tạo từng ứng dụng, chi tiết ứng dụng luôn cho các bạn xem nó có thay đổi gì. Đầu tiên là mình sẽ bắt đầu với ứng dụng điện thoại luôn. Trên ứng dụng điện thoại trên Android 7 nó sẽ thành tab như vậy. Anh bạn tin nhắn tab.
This is the end in fire, and we shall all burn together. Watch the flames climb high into the night, calling out, Father, oh, stand by and we will watch the flames burn over and on the mountainside. And if we should die tonight, we should all die together. Raise a glass of wine for the last time, calling out, Father, oh, prepare as we will watch the flames burn over and on the mountainside. Cái thì mình vừa lướt qua một vòng một số cái bên trong những ứng dụng thì mình thấy một cái điều là trên Android 7 thì thường nó sẽ là nó sẽ chia là những cái tab như này kéo sang bên, chứ còn trên Android 6 thì nó sẽ là những cái nút ở bên trên này, và cái màu sắc ở trên Android 7 thì nó sẽ đồng bộ màu luôn, từ trên dưới luôn, là nó sẽ đồng bộ với cái màu thay thế nút này bát này, nó sẽ đồng bộ với màu cái ứng dụng bên dưới luôn. Còn trên Android 6 thì nó sẽ là tách thành hai phần như vậy, xanh và bên dưới thì màu khác, và Android 7 giao diện nó đơn giản hơn, thiết kế nó ít màu mè hơn ở trên Android 6. Những cái biểu tượng của trong setting này nó nhìn nó nhỏ nhỏ hay hơn, bên này thì nó đấy, nhìn thấy khác biệt rất nhiều như thế. Đây là cái về phần thân điện thôi, còn bên trong thì nó khá nhiều thay đổi nữa, mình chưa dùng mà chưa biết được hết, thì các bạn có thể cài đặt và thử trải nghiệm. Và tiện thì mình sẽ thử đánh Android với Mac thử cả hai máy để xem nó sẽ như thế nào, xem cái Android 7 nó sẽ cải thiện về hiệu năng nhiều không. Surely I'll do the same. Confined in mountain holes, we got too close to the flame. Calling out, Father, oh, hold fast and we will watch the flames burn over and on the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire. Ok, như vậy là cái quá trình benchmark đã diễn ra xong. Các bạn thấy đây cái điểm số trên Android 7 nó là 86.000, còn trên Android 6 nó là 82.000 thôi. Cái điểm 3D của Android 7 là 28, Android 6 thì 24 thôi. Đấy, như nhìn thấy như ở dưới này UX, CPU thứ đấy, thì mình thấy là cái hiệu năng ở trên Android 7 nó cũng đã được cải thiện rồi. Nó cho hiệu năng tốt hơn và cho được cái điểm số cao hơn. Trên đây là một số cái chia sẻ của mình về cái bản Android 7 trên Galaxy S6. Nó có rất nhiều thay đổi, mình chưa chia sẻ hết, thì các bạn có thể cài đặt và trải nghiệm. Thì bạn nào muốn cài đặt thì mình sẽ để một cái link hướng dẫn và link download ở ngay bên dưới video này, các bạn có thể tham khảo. Đó là một cái hướng dẫn của mình trên trang MC Room. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào. Và nếu thấy hữu ích thì đừng quên like và subscribe kênh để ủng hộ mình.